anh ơi nhìn xem nhà ai đám cưới thận đông, anh cho út miền Tây sanh duyên chỉ hai miệt vườn. Cao trầu nhà trai đưa sang kiều giang dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vang khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mãi dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai gieo chỉ sai tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng ta càng biến xin con gái cuối năm thêm cu tèo. Đôi ta duyên nào gió trời, bên nhau trọn đời một lòng son sắt thủy chung. Chúc mừng chị ba của tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà. Trai đưa sang kiều giang dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vang khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai gieo chỉ soi tơ hồng. Nhiều mắm lắm, nhiều mắm lắm. Không xin tiền là bà nội cậu bà ngoại qua ngồi đó chút đi. Ta nên vợ chồng đồng lòng ta càng biến đông, muối mặn gừng cay anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái cuối năm thêm cu tè. Đôi ta duyên nợ gió trời, bên nhau trọn đời một lòng son sắt thủy chung. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà yên vui. Ai gieo chỉ soi tơ hồng, ta nên vợ chồng đồng lòng ta càng biến đông. Muối mặn gừng cay anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái hai cái sáng thì hai cái cuối đầu thì tôi đẹp gái em quay cái nghe rồi quá êm. 11 tháng 4 năm Kỷ Hợi, họ nhà trai chọn được ngày lành tháng tốt để chuẩn bị cho ngày lễ thành hôn trai cháu. Thì cái ngày lễ thành hôn hôm nay, họ nhà trai có mang qua 6 mâm quà, trong đó có một mâm lọc. Quà thì gồm có rượu, trà, bánh và trái cây.
thì nhờ xin nhờ họ nhà gái nhận những món quà này. Rồi thay mặt họ nhà gái tôi xin chấp nhận. Nếu những món quà thì dỡ nắp nhôm ra luôn, dỡ ra. Ừ, bỏ hoàng bên luôn em. Bỏ hoàng. Lại tính ngủ lại người nhỏ lắm qua đấy đi ra chỗ đó từ từ giờ dạ. Cho con quay cái dạ. Cho anh xui à, anh xui rồi nhìn nhau cười tươi cái cây. Rồi cái nữa đi anh Thuần Thuần. Đó. À, xong. Để là làm lễ là lập xong là làm để thôi. Thứ hai nữa là cô dâu ra làm lễ là đi luôn chứ không có quay lại lần thứ hai. Còn như phải chưa? Cao hả? À? Ừ, cao. Cao. Cao dân ông lắm. Nguyện ơn giùm. Anh chui á, anh chui đâu vậy? Mấy anh thôi. Anh hai ốc thôi. Ngon lành lại cái cả. Xin nhắc nha, cô dâu chuẩn bị trang điểm xong chứ rồi xong là chừng nào có lệnh mời là bước ăn nha. Nhắc lại là cái ghế. Ê đưa ai tao đi hai trăm. Còn bà không lại. Còn bà không ngủ đó. Bây giờ nếu làm lễ đó thì xin cái mâm chầu đó mình ấy chỗ nào cho nó ổn định cái đó. Anh ước mong rằng hai đứa mình thành đôi, để hai chúng ta sẽ kết duyên vợ chồng. Một tiếng thôi mình đi hết đoạn đường đời, sông cạn đá mòn mình vẫn nắm chặt tay. Anh xin cảm ơn đời vì được người anh thương, để ta sớm hôm lo cây hái dung trồng. Ngày mai kia cao trầu xin đưa lối, đám cưới tưng bừng cho hai họ được làm xuôi gia. Không được. 1 2 3 4 và quay qua mày. Quay qua mấy bà hai sao? Cái phần làm lễ ông bà quá cố xong thì thấy ông bà hiện tiền đó thì cũng nhờ thân cảm ơn nhà gái xin giới thiệu cho chú rể. Rồi uống luôn ngoại ơi, bà ngoại nhấp môi cũng được, không uống hết thì uống hết. Để đây các bà đó tiếp tục với cái bà nội. Con hai cái cúi đầu. Còn bà nội bước lên đây. Rồi uống hết ngoại ơi, mẹ ơi. Bà nội thì không. Làm một ly. Ồ, làm luôn. Có dưỡng hai hồi. Rồi quay luôn đi. Vô chẳng sạch quá. Rồi tiếp ai nữa, tiếp luôn đi. Bác. Ê, trời lộn nữa rồi. Ở đây. Rồi uống hai chị á. Mở hai bác. Mở với bác. La ông lại. Rồi uống hết luôn anh. Nhìn vô xuôi luôn, nhìn đâu hai đứa cũng lấy cái coi. Sao mà hiền quá vậy biết. Ta mới mẹ có làm ta quá trước giờ mới được. Rồi sao cười tươi nghe. Rồi xin trân trọng giới thiệu, đây là anh chị Mười thêm đây là chủ hôn nhà gái. Cười tươi cái chị Mười, cười tươi chị Mười. Không mình luôn cái rồi. Rồi rồi uống hết luôn. Uống hết luôn. Cái phần làm lễ ông bà hiện tiền bên thì trong cái giao tỉnh họ này thì cũng
mời là hỏi bên chuẩn bị sẵn xuống là đi cùng đi luôn một lượt, đó là cái thứ nhất. Vậy con xây vô bên trong con sáu ba bốn rồi quay ngoài 26. Em ơi hôm nay đám cưới đôi mình, bà con hai bên đến chúc mừng ngày đám cưới, pháo nổ tưng bừng cùng bao lời chúc nhau, nâng chén rượu nồng cho duyên hòa mãi chẳng dời. Đám cưới vui mình vui thiệt là vui. Đôi ta kết duyên lành sẽ một lòng bên nhau, bởi thế gian chỉ có em là vợ hiền. Mình nên duyên một mối tình son sắt, hạnh phúc trọn đời mãi đẹp tình phu thê. Có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương quang, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao cầu để duyên mãi đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn đóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm hào hợp. Đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa, mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương quang, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mãi đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn đóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm hào hợp. Đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa, mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm gió cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng.
Tự nhiên tao. Tự nhiên lắm luôn. Tư thôi. Sao à? Đi vô vô đây. Cười tươi thì cho đẹp tay. Từ từ đến đây. Mình cứ dễ được là má lại chứ. Cái cốt cổ nào ngoài hai bên vậy? Nhà nay nhà tình không có con có em gì đó. Không sao đâu chú. Rồi rồi, mời mời vô đi hai anh. Nói chung là tại mình làm là nó có chú buông ra rồi nó ăn nhậu nó khéo rồi. Rồi. Rồi rồi mời hai cô với chú bước vô. Hai đứa mời rượu chú. Dương cười tươi coi lúc nào cũng cười. Rồi xong. Dương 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 mời bữa sáng, bữa sáng bữa sáng bước vô, mời gì hay bước vô luôn. Nãy các anh chị của cha mẹ đôi ta ngon nếu bò ra ngoài bước vào bên trong uống đi ngủ cho cháu có kính lễ một lần nữa xin trân trọng kính mời và kính mời. Các anh chị của cha mẹ lên nó ngon quá, các anh thì cha mẹ này cũng mời cha mẹ
giữa chủ gia hai bên luôn, tức là cha mẹ bên chồng và cha mẹ bên vợ. Đây nè, giữa thôi dương rồi. Ê bà là bộ bà sao bà nhá, quên phi nhận. Ê anh làm cho đẹp coi, vui làm cho đẹp coi. Ừ, dĩ chứ bác phi chứ. Hai chị xuôi bắt tay nhau nè. Rồi, tới hai anh xuôi bắt tay nhau nè. Rồi, cái tiền chia nhau, cái tiền chia nhau, cái tiền chia nhau. Rồi, rồi dọn xin một tràng pháo tay quý vị ơi. Tức là em có vợ chồng của nồng đó, gia cấp em của cha mẹ tôi tân hôn, gia cấp em thích là trong nhà có chú tiếng người dưỡng khẩu mở gì. Hai ly em nhắc một lần nữa, gia cấp em của cha mẹ tôi tân hôn, tức là em có vợ chồng của nồng đó, trước giờ nó cho đến cái chủ cho cháu nó đáp lễ một lần nữa trên thân trọng kính mời và kính mời. Một lần nữa xin dây em một lần nữa xin mời cái gia cấp anh chị vợ chồng cháu em một lần nữa vô uống cái rượu cho cháu nó cho em một cái lắp lễ anh rượu có tầm hoài mọi ơi đâu có quay mà chụp đâu trời ơi chết mẹ tụi tụi mình vẫn chụp đi hoài rượu mày anh uống rồi thôi đi lại vô đi hãy đi trời ơi. Tôi xin đi mời cái gia đáp anh chị của đây tân ơi, tôi là anh chị của vợ chồng có em á, vốn đi rượu cho em mà nó rất lễ. Cái gì vậy? Mời cái tên đúng rồi. Uống ra nhờ, uống nhờ phút. Các anh chị có đâu có đâu nè, nó còn. Đâu vừa rồi. Do uống điều. Các anh chị có đâu có đâu còn nè. Thì bữa giờ nó cho uống đi rượu cho em mà cho kính lễ. Cảm tưởng gì tôi cũng để thành hôn qua cháu nào, cô nước, cái nhà gái á. Nếu không có thì tôi cũng xin đại diện hôn sinh mà ngày nay cũng có giờ là phát biểu với buổi lễ hôm nay. Mẹ anh chị có hôn và càng tôi có bạn bè ở trên, nhưng trước cái ngày thành hôn của bạn bè này, nếu có thì nhiều lúc là phải trao uống đi rượu và chúc cho cái bạn bè mình ngày thành hôn tốt đẹp. Rồi rồi rồi. Không bỏng đi không chết mà hình bỏng. Thế như các anh chị đó thì tôi cũng xin đại diện với các tập chúc cho hai cháu con ngoan suốt đời, mong hai cháu hạnh phúc đến ngày ra lưng đầu bạc, đó là một điều mong ước nhất của tôi. Sự hiện diện của quý quan khách và tấm lòng hai họ đông đủ như ngày hôm nay góp phần cho buổi lễ hết sức long trọng và chú đáo, đó là một niềm vinh dự. Mối quan hệ càng ngày càng thắt chặt hơn, tình nghĩa chúng ta càng ngày càng đậm đà, niềm mong ước nhất của tôi trước khi dứt lời xin kính chúc quý quan khách và tấm lòng hai họ dồi dào sức khỏe, trăm năm hạnh phúc và thành đạt trong cuộc sống. Một vụ mùa của năm 19 là một vụ mùa bổ rồi. Vỗ tay quý vị ơi. Vậy cái buổi lễ thành hôn đến đây xin cho tôi cấp thơ cấp chúc hai con bưng cái đó lên đúng với trời vậy thì nè hai đứa cúi đầu trước cái rồi dắt vợ vô con nè bắt đầu một nè cúi đầu bắt đầu rồi rồi dắt vợ vô đi thẳng vô đâu. Nếu vậy thì tôi cũng đại diện bên nhà trai trước đó cho bây giờ cái buổi lễ rồi tốt thì tôi cũng xin nhắc là bên nhà gái đó sau khi là sau 3 ngày bên nhà gái có cái lễ mẹ không hay là chế hay là lời lên 5-7 ngày gì thì nữa xuống gia hai bên là xin bàn cái này xin ý kiến bên nhà.
này ba ngày để ra để cho nha bà sao, còn lại đó xin đại diện bên nhà trai mời thăm tập bên nhà gái dùng một bộ cơm thanh mật với bên nhà trai, và sau đó càng phải tốn có uống rượu nữa nghe, nó trước là để ngồi nấu uống rượu đâu được. Số dẫu à. Tính đâu em gái thì giúp bạn là đi về luôn rồi. Rồi. Rồi đứng lên nha. Rồi. Rồi 1 2 3. Vô. Cái 5, 5 thôi. Về đầy đủ ha. 1 2 3 vô. Qua uống với chú uống lần ly ngay đây thì Dương. Quay ổng cái đi cho ông ta ổng cự à. Quay kỷ niệm mà. Còn ngon lắm, chưa có sống đâu. Qua đây là cái chú cũng mà nhậu đi rồi mới mất cái này nhậu được.
lời như đón chào. Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo trong giá mưa cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đồng ngỏ lời nằm nên dài nhau. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi. Cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con. Muốn cho vương tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang em thế nào. Anh ta còn chừng hai mươi mấy, với nắng nhìn giờ em biết ngay, chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật không quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Như anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Phận nghèo trong giá mưa cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đồng ngỏ lời nằm nên dài nhau. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi. Cầm tay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số năm con. Muốn cho vương tròn thì anh mai mối mối mai đưa đường. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, thế nào. Anh ta khoảng chừng hai mươi mấy, với nắng nhìn giờ em biết ngay, chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu lắm lo cưới cuối năm thêm người. Giàu tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đâu lắm lo cưới.